chào quý vị và các bạn đã đến với kênh video của Điện Máy Bình Sơn. Trước mắt các bạn đây là hai chiếc máy phát cỏ hàng Nhật bãi đã qua sử dụng nha các bạn nhé. Thì hai chiếc máy này thì nó ở phân khúc tầm trung 24cc ấy. Thì nòng piston của nó khoảng rơi ở tầm 32 ly. Thì chúng tôi quay hai chiếc máy này lên để cho các bạn có thêm một cái sự lựa chọn cho những cái nhu cầu sử dụng các bạn ít. Thì hai chiếc máy này thì giá của nó cũng khá là hợp lý, nó ở tầm trung mà. Thì giá của nó rơi vào tầm khoảng 1,5 triệu một chiếc thôi. Nó cũng rẻ, nó không phải quá đắt như những cái dòng Mitsu TL. Nếu mà các bạn mua Mitsu TL ví dụ 26 hoặc 23 thì giá nó rất là cao nhá. Còn những chiếc máy này thì giá của nó cũng khá là phù hợp, 1,5 triệu cho một chiếc máy. Chúng tôi đã dọn rửa vệ sinh ngon lành và các bạn về chỉ việc sử dụng thôi. Nhưng chiếc máy này chúng tôi nói luôn cho các bạn nhá, để các bạn sử dụng thì các bạn dùng để phát cước thì nó sẽ không phù hợp đâu. Vì thật sự luôn, nếu mà các bạn phát cước mà dưới 26cc ấy, bằng 26 nó đã là yếu rồi, mà là hàng Nhật ấy, thì các bạn đối với dòng máy 24 này các bạn vụt cước nó không hiệu quả. Đấy, nhiều bác có thể mua những cái máy 26 về xong cứ kêu là ô phát này nó yếu quá. Vì những cái máy 24, 26 thì các bạn đặc thù là các bạn nên phát dao. Hoặc nếu mà các bạn phát cước thì cỏ các bạn kiểu là cỏ bờ, cỏ rẹ ruộng ấy thì nó phù hợp, hoặc cỏ sân vườn thôi. Còn nếu mà các bạn mà phát cỏ đồi, cỏ trang trại mà dùng những cái máy này nó sẽ đuối. Nếu mà các bạn phát cỏ mà dạng cước ấy, mà phát đồi rừng ấy, thì tốt nhất tôi khuyên các bạn nên sử dụng những cái máy 36 ly trở lên, nòng piston. Còn đây là hai chiếc máy đã qua sử dụng tại Điện Máy Bình Sơn. Hai chiếc này thì nó của thương hiệu Tanaka. Nếu mà ai đã dùng thì đều biết những dòng máy này rồi. Dòng máy này thì chạy cũng khá được, ổn áp. Chế của nó, chế zin là chế ngang luôn. Dòng máy này thì các bạn không phải chuyển chế gì cả, chế zin là chế ngang luôn. Chiếc bên trái này thì là chiếc Tanaka, chiếc này là chụp giật sau. Chiếc bên tay phải này gọi là Tanaka Power thì là chụp giật trước. Chiếc bên trái này là Tanaka, gọi là Tanaka chữ A, thì các bạn có thể thấy được mặt nó có hai chân trống nhìn như chữ A ấy. Thì chúng tôi hay gọi là Tanaka chữ A, Power Equipment thì các bạn có thể thấy dòng ấy, dòng chữ này. Dòng này là chế của nó là chế tay đỏ các bạn nhé. Nhưng một số các bạn không hiểu thế nào là chế tay đỏ. Chế tay đỏ là chế đời cao, cơ chế lấy gió theo cái phương thức là gạt cái quả ga lên để lấy gió. Gọi là đóng gió thì các bạn có thể hiểu được. Đây là gọi là chế tay đỏ. Nhưng mà chế tay đỏ này không phải cứ chế tay đỏ là ngon đâu nhá. Chế tay đỏ mà của Mitsu ấy thì là ngon. Còn chế tay đỏ của những cái dòng này gọi là bình thường thôi. Chế này gọi là chế một tầng và không có ốc chỉnh thì các bạn có thể thấy được kể. Mặc dù nó là One Pro nhá. Nếu mà One Pro thì các bạn phải theo cái dòng máy là WKI ấy, thì dòng đấy ngon. Dòng chế của Mitsu TL thì dòng đấy thì không biết hỏng là gì luôn, cực kỳ bền. Chế của Mitsu hoặc chế của Husqvarna hoặc chế của 226 hoặc chế của Komatsu. Còn những cái dòng chế này tuy là One Pro hàng xịn đấy, không phải là hàng lởm đâu, nhưng mà chạy nó cũng sẽ không ngon bằng. Đó là lý do vì sao những chiếc máy này giá nó sẽ rẻ hơn so với những dòng Mitsu cùng phân khúc. Rồi Tanaka thì cũng khá là ok thôi, các bạn có thể thấy được made in Japan hết. Nhưng chiếc máy này khá là đẹp, chạy thì cũng được, nghe tiếng nó kiểu tăng. Chiếc bên phải đây thì các bạn có thể thấy được tay ga của nó nguyên bản, nó không phải tay ghi đông nhá. Tay của nó là tay ga bóp này, các bạn thấy bóp nhưng mà bóp theo kiểu ở thân này. Đó các bạn thấy không? Ở đây là cứ để các bạn có thể bóp ga mạnh, gấp nhẹ hay là yếu này. Đấy. Đây là bóp công tắc gạt này, tay cầm thân này. Những dòng này thì các bạn mà để phát cỏ tà ly thì hơi hay luôn, cầm thân này phát rất hay nhá. Cầm phát thân thì các bạn có thể thấy được nó có hai cái kiểu cầm luôn. Các bạn cầm một tay vào đây, một tay vào vị trí này, hoặc một tay vào đây và một tay vào vị trí này để các bạn đưa lấy góc. Đây là tay zin luôn nhá. Nhiều bác cứ chê là sao cái tay này dùng chán thế, nhưng thực sự luôn các bác phải hiểu rằng Nhật họ đã thiết kế ra thì không có cái gì là bất hợp lý cả. Họ sử dụng những chiếc máy như này, tay cầm như thế này nó phù hợp với một số công việc dùng rất là hay. Rồi còn đây là dòng Tanaka CB24 nhá. Thì cái dòng này là cái chụp giật trước. Các bạn có thể thấy cái chụp giật khởi động của những chiếc máy này là ở đằng sau này. Thì chụp giật của chiếc máy này thì nó ở đằng trước, chụp giật trước. Cái chụp giật này bản chất của nó sẽ rất là bền, ít hỏng lắm. Nhưng mà khi hỏng thì sẽ hơi khó có đồ thay, vì các bạn sẽ phải thay cả mặt. Nhưng mà yên tâm, đến Điện Máy Bình Sơn thì không có gì là không đối với những dòng máy bãi. Mà mặt khác các bạn có thể thấy được chiếc bên chụp giật trước này thì là cái tum của nó nhá. Tum cần này chúng tôi đã nói với các bạn rất là nhiều là tum cần này, tum cần rời. Và chiếc bên này là tum cần liền. Thì việc sử dụng tum cần rời này nó sẽ dễ thay thế hơn, dễ sửa chữa hơn. Các bạn chỉ cần nếu mà hỏng bần cùng bất đắc dĩ các bạn có thể mua cả tum luôn. Đó là lợi thế. Chiếc này thì các bạn có thể thấy được còn cũng khá là ngon. Phần đầu bò còn cả chén rất là đẹp. Nói chung là khá là ok.
so với cái tầm tiền như này thì các bạn cũng chả có đòi hỏi được những cái dòng máy nó ngon hơn nữa rồi. Vì bản chất nó được dòng máy này thôi. Còn nếu mà các bạn muốn ngon thì các bạn phải đầu tư trên 2 triệu đồng, còn tầm 2,5 triệu cho đến 2,6 triệu thì mới được một chiếc máy gọi là ổn, dùng theo kiểu châu bò nồi đồng cuối đá, bền bỉ. Đó, thì đây là hai cái phân khúc để cho các bác nào nhu cầu sử dụng ít, tài chính hạn chế, không thích mua máy tàu thì các bạn có thể mua những dòng máy này. Đây là Tanaka, một loại là gọi là Tanaka chữ A, và chiếc bên trái đây là Tanaka Power. Thì nếu mà các bạn muốn mua hàng thì các bạn cứ liên hệ điện máy Bình Sơn hỏi muốn mua Tanaka chữ A hoặc muốn mua Tanaka Power, thì bên nhân viên bán hàng bên em sẽ tư vấn cho các bạn và sẽ chụp ảnh gửi hình cho các bạn, thì các bạn ok chúng em sẽ chuyển hàng cho các bạn luôn. Nếu các bạn muốn mua hàng thì tất nhiên rồi, vui lòng liên hệ điện máy Bình Sơn, số điện thoại 0961 349 345 hoặc 0987 451 0987 457 099 hoặc 0974 457 099 hoặc là 09. Ôi nói nhiều quá, nó liệu hết rồi các bạn ạ. Thôi, lát nữa em sẽ để cái số điện thoại ở video để các bạn có thể theo dõi luôn. Rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Nếu các bạn thấy video này hay thì các bạn vui lòng like, subscribe kênh, bật chuông thông báo để liên tục cập nhật những video mới nhất nhé. Đây là hai cái lựa chọn khá là ok, các bạn có thể tham khảo thêm. Nếu mà các bạn thấy phù hợp thì các bạn có thể lựa chọn những dòng máy này. Rồi, sau khi xem video này thì cũng chúc các bạn có thể lựa chọn cho mình được những chiếc máy phù hợp với nhu cầu sử dụng của mình. Thứ nhất là phù hợp với cả nhu cầu công việc, ít nhiều đặc thù cỏ. Và thứ hai là phù hợp với cả khả năng tài chính của các bạn có thể đầu tư ra. Rồi, một lần nữa xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Nhớ subscribe kênh và bật chuông thông báo nhá. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại. Vui lòng nhấn nút subscribe hoặc đăng ký để theo dõi kênh. Nhấn chuông để nhận thông báo khi có video mới.